Xin chào các bạn, Campuchia đang muốn xây kênh đào Phù Nam cũng có nhiều giai đoạn, nhiều lận đận trong việc khảo sát, lấy vốn và một số vấn đề khác. Và ít người để ý rằng, ngay sát biên giới Campuchia thì hàng trăm năm trước, Việt Nam đã có một con kênh đào xứng đáng được coi là kỳ quan sức người tại Đông Nam Á. Con kênh đào của Việt Nam mang tên là kênh Vĩnh Tế. Kênh đào Phù Nam so với kênh đào Vĩnh Tế thì như thế nào? Quy mô, độ khó, tầm quan trọng. Tất nhiên chúng phải đặt trong bối cảnh và độ vênh của lịch sử nữa. Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thanh Story. Khái quát một chút về kênh Vĩnh Tế. Kênh Vĩnh Tế là một con kênh chảy qua địa phận tỉnh An Giang thuộc vùng đồng bằng sông Cửu Long của nước ta. Kênh Vĩnh Tế cùng với kênh Nhà Lê là những kênh đào lớn nhất trong lịch sử phong kiến Việt Nam. Kênh này được đào song song với đường biên giới Việt Nam-Campuchia, bắt đầu từ bờ Tây sông Châu Đốc. Sau đó thì nó được thẳng nối giáp với sông Giang Thành thuộc phường Hà Tiên, tỉnh An Giang ngày nay. Công trình kênh đào Vĩnh Tế kéo dài từ thời tướng Nguyễn Văn Nhơn làm tổng trấn Gia Định cho đến thời tướng Lê Văn Duyệt làm tổng trấn Gia Định, tương ứng với những năm 1820, những năm 1830. Có thể xem hai ông là tổng chỉ huy của công trình. Năm Minh Mạng thứ 16, tức là năm 1835, thì để vinh danh kênh Vĩnh Tế, nhà vua Minh Mạng mới cho đúc cửu đỉnh để làm quốc bảo và tượng trưng cho sự viên mãn của hoàng gia. Thì hình của kênh Vĩnh Tế xuất hiện trên cao đỉnh. Bạn mà đi thăm kinh thành Huế thì có thể tinh mắt để xem là có phải là đúng hay không. Kênh Vĩnh Tế được miêu tả là như thế này: bởi công việc ở chốn đồng không mông quạnh, nhiều lam sơn chướng khí nên việc ăn uống, thuốc men tất cả đều thiếu thốn, khiến số người chết vì bệnh tật, kiệt sức, vì thú dữ như là cá sấu, rắn rết rất cao, và số người bỏ trốn rồi bỏ mạng cũng rất cao. Những miêu tả đó nói lên độ vất vả khi mà người Việt ta đã đào kênh Vĩnh Tế. Còn bây giờ, hãy cùng so sánh kênh Vĩnh Tế và kênh Phù Nam của Campuchia. Đặt hai công trình cách nhau 200 năm cùng một khu vực so sánh, chúng ta sẽ thấy một điều thú vị. Dù thời đại có khác nhau, thì mục tiêu của cả kênh đào Phù Nam ở Campuchia và kênh Vĩnh Tế ở Việt Nam đều xuất phát từ một thứ, đó là giúp cho đất nước phát triển, nhu cầu mở lối cho một quốc gia. Người Khmer và người Việt đều là những người có cuộc sống gắn liền với sông nước, và ở khu vực này thì sống nhờ vào dòng Mekong. Vậy nên bất kỳ công trình nào tạo ra được một đường nước xuyên từ vùng nọ đến vùng kia đều mang theo khát vọng rất lớn, khát vọng còn hơn cả vận tải. Nó chính là cách một đất nước khẳng định sự tồn tại và vị thế của mình trên bản đồ, dù bạn có tình cảm như thế nào với phía Campuchia. Kênh Vĩnh Tế xuất hiện ở thế kỷ thứ 19 trong bối cảnh vùng Tây Nam còn hoang vu, dân cư thì thưa thớt, biên giới thì lại đầy biến động. Đây là thời điểm mà nhà Nguyễn phải mở đất và phải giữ nước nữa. Còn kênh đào Phù Nam lại ra đời ở thế kỷ 21, thời kỳ của kinh tế thị trường, của vận tải hàng hóa, nó sẽ quyết định sức mạnh của một đất nước. Campuchia muốn có đường ra biển thuận lợi, muốn tự chủ vận tải, muốn cắt giảm chi phí, muốn thoát khỏi sự phụ thuộc vào hạ tầng của nước khác. Có thể thấy hai công trình này cách nhau hẳn 2 thế kỷ nhưng đều giống nhau ở một điểm, chúng là lựa chọn mang tính quốc gia đại sự. Vậy là mục tiêu có những con kênh này thì giống nhau, còn quy mô thì sao? Nhắc đến quy mô, không thể phủ nhận kênh đào Phù Nam là một dự án siêu to khổng lồ nếu so với thời đại của nó. Dài khoảng 180 km, tức là khoảng gấp đôi kênh Vĩnh Tế. Nó chạy một mạch từ vùng hạ lưu Phnom Penh theo hướng Tây Nam rồi ra biển gần vịnh Thái Lan. Ở Campuchia, phải nói thẳng luôn là chưa bao giờ có một dự án hạ tầng nào dài như vậy lại đi xuyên qua khoảng 4 tỉnh của Campuchia. Bề rộng của kênh đào Phù Nam lên đến khoảng gần 100 m, sâu khoảng 5,4 m, đủ cho tàu từ 1 đến 3.000 tấn di chuyển. Những con số ấy cho thấy tham vọng biến con kênh này trở thành một xa lộ đường thủy đúng nghĩa của Campuchia, nơi mà tàu container có thể đi từ thủ đô Phnom Penh ra biển như đi thẳng trên quốc lộ vậy. Nhưng đấy là 200 năm sau kênh đào Vĩnh Tế. Xét trong bối cảnh lịch sử, kênh Vĩnh Tế lại có một kỳ tích vượt thời đại theo kiểu khác. Dài gần 90 km nhưng được đào hoàn toàn bằng tay, cuốc thuổng trong điều kiện rừng rậm, sinh lầy, muỗi mòng và bệnh tật hoành hành. Làm gì có máy xúc, làm gì có định vị, không có thiết bị hiện đại, chỉ có cuốc, xẻng và sức người cũng như ý chí mở đất của người Việt. Điều khó tin là người xưa lại có thể đào một con kênh thẳng tắp, rộng lớn, chạy dọc biên giới như vậy. Càng nhìn bản đồ, càng thấy trình độ tổ chức và quyết tâm thời ấy ấn tượng đến mức nào. Vậy là nếu nói về mặt quy mô thì theo con số, kênh đào Phù Nam tất nhiên là ấn tượng hơn. Nhưng về nỗ lực con người, kênh Vĩnh Tế không có đối thủ. Một bên dùng vốn cả tỷ đô và công nghệ hiện đại, một bên dùng máu, dùng mồ hôi và công sức của hàng vạn người.
Hai quy mô ấy hoàn toàn khác nhau, nhưng mỗi bên lại đại diện cho một dạng sức mạnh riêng của dân tộc mình. Về địa lý luôn là thứ định hình vận mệnh của những công trình thủy lợi. Kênh Vĩnh Tế được đào ngay sát biên giới Việt Nam và Campuchia. Điều này không phải tình cờ mà là một tính toán cực kỳ chiến lược của nhà Nguyễn. Thời đó vùng Tây Nam luôn chịu nguy cơ từ người Xiêm, người Chân Lạp. Việc xây kênh ở sát biên giới tạo ra những lợi ích như sau. Thứ nhất là giúp giao thông đường thủy thuận lợi giữa vùng Châu Đốc, Hà Tiên. Tiếp nữa là đóng vai trò như một bức tường nước giúp quân đội cơ động, dân cư phát triển. Và điều quan trọng, nó giúp nhà Nguyễn khẳng định chủ quyền. Những dòng nước chảy trong kênh không chỉ là nước tưới ruộng, tưới đồng mà còn định hình biên cương với Campuchia. Trong khi đó, địa lý của kênh đào Phù Nam được chọn với một mục tiêu hoàn toàn khác, không liên quan đến biên cương ở đây, mà nó mở ra một con đường thủy độc lập ra biển. Campuchia thì vốn nằm lọt thỏm giữa Việt Nam và Thái Lan, và vùng biển ở phía Tây Nam của họ có nhưng không phải là lý tưởng. Thế là trong suốt cả thế kỷ qua, nước này không có tuyến đường thủy hiệu quả để đưa hàng hóa ra biển mà phải phụ thuộc vào nước khác. Kênh đào Phù Nam chính là lối thoát chiến lược nên họ luôn mong muốn có nó. Nó giúp Phnom Penh chỉ cần di chuyển 180 cây số là có thể gặp đại dương thay vì phải đi vòng vèo, đi tốn kém như trước. Vị trí ấy biến kênh này từ một tuyến đường thủy trở thành một biểu tượng về tự chủ của đất nước Campuchia. Nhìn vào bản đồ, ta thấy ngay sự khác biệt về sứ mệnh địa lý. Kênh Vĩnh Tế gắn liền với sinh tồn quốc phòng, kênh Phù Nam thì gắn liền với kinh tế. Hai sứ mệnh này hoàn toàn thì không giống nhau nhưng cũng đều cực kỳ quan trọng. Về tầm quan trọng, kênh Vĩnh Tế đã giải quyết được những vấn đề trong quá khứ và đã được khẳng định, còn kênh đào Phù Nam được hy vọng thôi sẽ định hình tương lai của Campuchia. Kênh Vĩnh Tế chính là công trình giúp cả miền Tây thay đổi. Khi kênh được đào xong, đất phèn được rửa trôi, nước được lưu thông, những vùng hoang vu biến thành ruộng vườn và làng mạc, dân cư kéo về ngày một đông. Vùng Châu Đốc, Hà Tiên vốn từng là vùng biên viễn vắng người trở thành nơi trù phú. Đất có dân thì mới bám đất và giữ được đất. Kênh này cũng kết hợp với cảng Hà Tiên tạo thành đường giao thương quan trọng thời bấy giờ. Trong lịch sử, ít có công trình nào vừa mang ý nghĩa thủy lợi, vừa mang ý nghĩa kinh tế, vừa mang ý nghĩa quốc phòng giống như kênh Vĩnh Tế và quan trọng như kênh Vĩnh Tế. Nó chính là con kênh mở đất, nó chính là con kênh giữ nước, nó chính là con kênh lập quốc ở miền Tây Việt Nam. Trong khi đó, kênh đào Phù Nam mang tầm quan trọng lịch sử theo hướng ngược lại. Chẳng phải là kéo dân đến vùng đất mới, mà là kéo kinh tế đi ra thế giới. Thậm chí dân còn phải đi ra chỗ khác để sống. Campuchia đang ở thời kỳ tăng trưởng, nhưng mà chi phí vận chuyển quá cao khiến nước này quá kém là cạnh tranh. Hơn 70% hàng hóa Campuchia phải phụ thuộc vào cảng nước ngoài. Và kênh Phù Nam được kỳ vọng sẽ là chiếc chìa khóa mở ra thời đại mới của Campuchia, nơi Phnom Penh không còn bị bó buộc vào hệ thống hạ tầng của nước khác. Như vậy, nếu kênh Vĩnh Tế là một trang sử đã được chứng minh bằng giá trị vượt qua thời gian, thì kênh Phù Nam sẽ là một trang sử viết dở và chưa biết kết quả ra sao. Nhưng cả hai tất nhiên đều quan trọng theo cách của riêng mình. Cụ thể hơn về kinh tế xem thế nào. Về kinh tế có thể nói một con kênh nuôi cả một vùng đồng bằng, còn một con kênh vẫn tiếp tục là nuôi giấc mơ, vẫn đang là giấc mơ mà thôi, chưa phải là hiện thực. Nhìn vào khía cạnh kinh tế, ta mới thấy sự đối lập thú vị giữa hai công trình. Kênh Vĩnh Tế mang chức năng nông nghiệp, dân sinh, định cư. Nó mở đường cho việc khai hoang hàng chục nghìn hecta đất ruộng. Nước từ kênh giúp rửa phèn, đưa phù sa đến những nơi trước đây không thể trồng trọt. Nhờ đó cả một vùng rộng lớn của miền Tây trở thành vựa lúa quan trọng. Một công trình từ thế kỷ 19 mà tạo ra giá trị kéo dài đến thế kỷ 21 và còn nhiều thế kỷ nữa. Đó là điều rất ít dự án ngày nay làm được, chứ chưa nói đến dự án ngày xưa làm được. Ngược lại, kênh Phù Nam lại sinh ra cho thế giới container, cho chuỗi cung ứng toàn cầu của Campuchia, cho tham vọng của Campuchia. Nếu vận hành đúng, ở đây là nếu thôi, thì nó có thể giúp Campuchia giảm được rất nhiều phần trăm chi phí vận tải, thu hút doanh nghiệp và mở rộng xuất khẩu, tạo ra một dòng chảy kinh tế mới từ Phnom Penh ra biển. Những khu công nghiệp có thể sẽ được mọc lên theo dòng kênh, giống như các tuyến đường cao tốc tạo ra vành đai kinh tế. Đây là điều mà Campuchia hy vọng, từ một nền kinh tế nội địa, họ muốn chuyển mình thành một nền kinh tế hướng ra biển. Vậy là, cụ thể về mặt kinh tế, thì Vĩnh Tế nuôi cả một vùng, còn Phù Nam thì đang nuôi một giấc mơ. Nhìn lại, ta thấy kênh Vĩnh Tế và kênh đào Phù Nam đại diện cho hai giai đoạn phát triển của Đông Nam Á. Kênh Vĩnh Tế là biểu tượng của thời đại khai hoang mở đất, thời mà sức người và ý chí quyết định sự tồn vong của một vùng đất mới. Còn kênh đào Phù Nam lại là biểu tượng của thời đại hội nhập và mở cửa, nơi vận chuyển, thương mại và đường ra biển quyết định sức mạnh kinh tế của một quốc gia. Kênh Vĩnh Tế là kênh đào không hào nhoáng, không có công nghệ,
nhưng kênh đào này đã xây nên cả một vùng đất. Còn kênh đào Phù Nam có trang bị hiện đại, nhưng thành công hay không vẫn là dấu hỏi lớn. Một bên đã chứng minh giá trị suốt 200 năm và còn nhiều hơn nữa. Một bên đang đi trên con đường chứng minh giá trị của mình. Nhưng cả hai con kênh này đều cho thấy một điều rõ ràng. Quốc gia nào muốn mạnh thì phải tự mở đường. Đường bộ, đường biển, đường nước hay đường gì không quan trọng. Quan trọng là phải có rất nhiều đường. Quan trọng là phải có tầm nhìn để biết rằng một con kênh dù chỉ là một dòng nước lặng lẽ chảy qua ruộng đồng, chảy xuyên qua rừng, nhưng đôi khi lại chính là thứ thay đổi số phận của cả một vùng đất. Và người Việt đã làm được, đã chứng minh mình đúng, đã chứng minh sức của bàn tay, sức của khối óc và biết bao nhiêu máu đổ xuống là không hề phung phí. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.